Bí ẩn 9 phút sau khi chết, hành trình đến thế giới bên kia, giải mã trải nghiệm cận tử. Có bao giờ bạn tò mò muốn biết, ở thời khắc mà con người chết đi ấy thì đại não có phản ứng như thế nào? Một bài báo y học năm 2002 đã đưa ra câu trả lời. Bài báo được đăng trên tạp chí y khoa có tên Frontier Genetic Neuroscience. Trong đó có viết dạng sóng não 30 giây trước khi tim ngừng cung cấp máu lên não là y hệt với mô thức sóng não khi con người thực hiện các nhiệm vụ nhận thức với cường độ cao lúc thông thường. Loại nhiệm vụ nhận thức này ví dụ như sức tập trung, trí nhớ, rồi nằm mơ. Trên đây là cách nói mang tính học thuật, nghe có vẻ hơi khó hiểu. Nói một cách dân dã hơn có nghĩa là ở thời khắc mà con người chết đi đó thì đại não sẽ hồi tưởng lại toàn bộ cuộc đời của mình. Thực ra, đây là một bản báo cáo muộn màng, có người đã viết về sự việc này từ lâu rồi. Năm 1963, một cuốn tạp chí mang tên Guy Post đã dùng phương thức đăng nhiều kỳ để báo cáo một sự việc rất kỳ lạ. Khi một bác sĩ quân y vừa mới chính thức tuyên bố một cậu thanh niên trẻ 20 tuổi đã qua đời, thì 9 phút sau, khi xác chết chuẩn bị được đẩy vào nhà xác, chuyện kỳ dị đã xảy ra. Và sự việc đó đã làm thay đổi cả cuộc đời của thanh niên trẻ và không ít những người khác nữa. Vậy thì rốt cuộc trong 9 phút đó, chuyện gì đã xảy ra? Hôm nay chúng ta sẽ cùng triết lý nhân sinh nói về câu chuyện của George Ritchie. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Câu chuyện xảy ra vào tháng 12 năm 1943, Thế chiến II bắt đầu bước vào giai đoạn phản công. Tại Tehran, thủ đô Iran, Mỹ, Anh, Liên Xô đã xác định chiến lược năm tới. Quân liên minh sẽ đầu bộ vào Normandy, Pháp, đột kích Đức Quốc xã từ hai mặt Đông Tây. Cùng với đó, nhiệm vụ trưng binh ở Hoa Kỳ cũng đang triển khai hừng hực. Doanh trại Berkeley ở Texas hiện đang huấn luyện tân binh. Ở đây có khoảng 250.000 tân binh mới nhập ngũ. Trong đó có một chàng trai trẻ tên George Ritchie, vừa tròn 20 tuổi, là một binh nhì lục quân và cũng là nhân vật chính trong câu chuyện lì kỳ khó tin của chúng ta ngày hôm nay. Từ nhỏ, Ritchie đã là một hướng đạo sinh. Mơ ước của cậu là trở thành một bác sĩ quân y. Thế nhưng suất cho bác sĩ quân y rất có hạn. Một suất có đến mấy chục người cạnh tranh nhau. Người may mắn chiến thắng sau khi hoàn thành nhiệm vụ huấn luyện tân binh thì sẽ được đưa đến trường y khoa Virginia học. Tiêu chuẩn về cả thành tích học tập lẫn thể lực của Ritchie đều đã qua. Hơn nữa, cậu cũng đã lăn lộn trong bùn đất ở doanh trại Berkeley, Texas mấy tuần rồi. Nhiệm vụ huấn luyện tân binh cũng sắp kết thúc rồi. Chỉ cần gắng gượng qua một tuần cuối cùng này thôi thì cậu đã có thể nhận được một vé tàu đến trường y khoa Virginia. Thế mà cuối cùng thì Ritchie lại không phải đứa trẻ may mắn đó. Trong tuần huấn luyện cuối cùng, cậu đột nhiên bị sốt cao. Doanh trại chỉ có thể điều xe cứu thương đưa Ritchie đến bệnh viện căn cứ quân đội. Khi chụp X-quang kiểm tra thì đột nhiên cậu ta ngất xỉu. Khi giật mình tỉnh dậy, Ritchie lại phát hiện mình đang ở trong một căn phòng nhỏ chưa từng thấy bao giờ. Trong phòng có một chiếc giường. Trên giường có một cậu thanh niên trẻ đang nằm đó. Lúc này thì Ritchie chẳng còn tâm trạng nào để ngó qua cậu thanh niên đang nằm nữa. Trong lòng cậu cũng đang mải nghĩ, mau chóng về doanh trại thôi. Nếu cứ nằm trong bệnh viện thế này, thì suất bác sĩ quân y chắc chắn sẽ không còn phần của mình nữa rồi. Ritchie lòng như lửa đốt bắn ra khỏi phòng, ngẩng mặt lên thì thấy một bác sĩ quân y đang bước đến. Đầu cúi xuống, chẳng để ý gì mà cứ đâm thẳng về phía Ritchie. Ritchie vội né sang một bên, hét lên một tiếng, "Này, cẩn thận chứ." Kết quả là bác sĩ quân y này cứ như thể chẳng nghe thấy, cũng chẳng nhìn thấy gì vậy. Đầu cũng chẳng ngẩng lên, vội vàng biến mất ở cuối hành lang. Ritchie hơi sững sờ, không rõ chuyện này là thế nào nữa. Thế nhưng lúc đó cũng chẳng nghĩ gì nhiều. Trong đầu cậu lúc này chỉ có một suy nghĩ là nhanh chóng trở về doanh trại thôi, lấy được vé tàu đến trường Virginia đã. Ritchie vội vã chạy ra khỏi cổng bệnh viện. Lúc đó vừa đúng nửa đêm, trên đường không có ai cả. Ritchie càng chạy càng nhanh, rồi cậu cảm thấy tốc độ mình chạy sao lại nhanh hơn cả đoàn tàu nữa. Không chỉ nhanh thôi mà như là đang bay rồi. Đúng thật, Ritchie nhìn thấy dưới chân mình lúc này không phải mặt đất nữa, mà từng lùm cây rậm rạp. Và Ritchie cứ như vậy băng qua một con sông lớn và vô số thị trấn. Cậu cảm thấy nếu cứ như thế này, mình có thể chạy đến Virginia cũng được nữa. Đột nhiên cậu nghĩ,
nhưng mình còn chưa biết đường đến Virginia. Phải tìm được ai đó hỏi đường xem sao. Và dường như ngay lúc vừa lóe lên suy nghĩ đó, Richie cũng đã dừng bước. Lúc này đây, cậu chú ý thấy mình đã đang đứng trên không trung, nơi cách mặt đất hơn 1 mét. Richie cảm thấy thật kỳ lạ. Ôi sao mình lại thế này cơ chứ? Đúng lúc trong lòng vừa có chút xíu ngờ vực, thì Richie phát hiện mình đã đứng trên mặt đất rồi. Thế nhưng lúc này, Richie cũng không kịp nghĩ gì nhiều nữa. Richie phát hiện mình đang đứng ở bên ngoài một quán bar của một thành phố lớn. Dưới ánh đèn mờ ảo, cậu ta còn nhìn thấy trong quán bar vẫn còn rất nhiều người đang vui vẻ uống rượu. Lúc này, một người đàn ông đi vào quán bar, đang định đẩy cửa ra, thì Richie vội chạy đến hỏi đường. Này anh ơi, xin hỏi đây là đâu vậy? Kết quả là người đàn ông chẳng hề để ý đến cậu ta, cứ như chẳng nghe thấy gì vậy, kéo cánh cửa ra rồi đi vào trong. Richie cho rằng ông này chắc không chú ý mình đang hỏi đường, rồi lại đuổi theo sau vỗ vào vai người đàn ông. Không ngờ rằng tay của cậu ta xuyên thẳng qua bờ vai của người đàn ông này, xoẹt một cái đánh vào không trung. Richie lúc này hoang mang thật sự, nhìn cánh cửa quán bar vang một tiếng rồi đóng lại. Người trong quán vẫn đang say sưa vui vẻ, một cảm giác cô độc mạnh mẽ bao trùm lấy cơ thể Richie. Cậu ta không biết phải làm gì mới được đây. Đến lúc này thì Richie mới lờ mờ nhớ lại. Trước kia đã từng nghe kể câu chuyện linh hồn rời khỏi cơ thể, chẳng phải là trạng thái của mình lúc này sao? Chẳng có lẽ mình đã thoát ra khỏi cơ thể rồi sao? Đột nhiên Richie nhớ ra, lúc mà mình mới tỉnh dậy, người thanh niên trẻ nhìn thấy trên giường, rất có thể là cơ thể của chính mình. Richie thấy hoảng sợ, hét thầm lên một tiếng, thôi toi rồi, và rồi cuống cuồng quay đầu trở lại. Lúc này thì cậu ta gác lại hết chuyện về trường y, chỉ muốn trở lại cơ thể của chính mình. Richie hùng hừng hực chạy về bệnh viện của căn cứ. Bệnh viện rất yên tĩnh, chỉ có y tá trực ca và lính gác đi lại. Mặc dù cánh cổng lớn của bệnh viện đang đóng, nhưng Richie bước qua mà không hề tốn chút sức nào, dường như là xuyên qua tường mà vào vậy. Bệnh viện rất lớn, phòng nào cũng đầy binh lính trẻ nằm đó. Richie lúc này đột nhiên phát hiện, chính mình cũng chẳng nhớ lúc tỉnh lại là ở phòng nào nữa. Không còn cách nào khác cả, cậu ta chỉ có thể tìm từng phòng một. Cuối cùng trong một căn phòng nhỏ, Richie đã tìm thấy một chiếc giường. Trên giường có một người đang nằm, nhưng mà trên mặt người này đang bị một tấm thảm trắng che mất rồi, đánh dấu là người này đã chết. Chỉ có một bàn tay trắng bệch còn lộ ra khỏi tấm thảm. Trên tay có mang biểu tượng danh dự cao nhất của một hướng đạo sinh, một chiếc nhẫn kim loại có hình con đại bàng. Nhìn thấy chiếc nhẫn đã đeo rất nhiều năm này, trong lòng Richie lúc này đã chắc chắn đây chính là cơ thể của mình rồi. Cậu ta vừa đi với bứt rứt một vấn đề rằng, sao tôi lại chết rồi mà còn sống? Sao tôi lại chết rồi lại còn đang tỉnh như thế này đây? Richie đi đến cạnh xác chết, muốn đến kéo tấm khăn trắng đó ra, nhưng không ngờ rằng tay cậu ta lại vượt không khí một lần nữa, lại xuyên thẳng qua. Lúc này thì Richie đã rất nóng ruột rồi. Cậu ta cứ vật liên tục rồi lại ra sức nhảy. Thế nhưng mọi nỗ lực của cậu đều không có chút siêu tác dụng nào trong cái căn phòng nhỏ im lìm này. Richie tuyệt vọng. Cậu ngồi thu mình trong góc phòng, hoàn toàn không biết phải làm sao nữa. Cậu chỉ cảm thấy ngay cả đến thời gian cũng trở nên kỳ lạ. Cậu cũng không nhớ nổi đã trôi qua bao lâu nữa. Đã qua mấy tiếng, một ngày, một tháng hay là một năm. Lúc này đây sự việc càng kỳ quái hơn nữa đã xảy ra. Căn phòng bắt đầu sáng lên. Hơn nữa là ngày càng sáng. Cứ giống như có một mặt trời phát ra muôn vàn ánh sáng trong phòng vậy. Lúc này đây, Richie đột nhiên thấy may mắn vì mắt mình không phải mắt thường. Bởi vì giữ lại ánh sáng cường độ mạnh như vậy, chỉ cần 1/10 giây thôi là có thể khiến cho một người bị mù luôn rồi. Từ trong ánh sáng, có một bóng người đàn ông dần dần hiện ra, đứng lên. Câu nói này hiện lên trong đầu Richie mà lại dường như là đến từ bóng sáng đó, là mệnh lệnh mà người đó phát ra, nhưng cũng lại dường như là suy nghĩ của bản thân Richie. Từ sau đó, bóng sáng và Richie giao tiếp thông qua phương thức thần giao cách cảm này. Richie từ từ đứng dậy. Từ bóng sáng đó, cậu cảm nhận được một loại tình yêu và sự khoan dung mạnh mẽ. Đây là một loại năng lượng cậu ta chưa thường thấy bao giờ. Richie biết trước bóng sáng, mọi lỗi lầm hay sự không hoàn hảo của mình đều được tha thứ. Cậu đang đứng trước người con của Thượng Đế,
bóng sáng lại phát ra câu nói như vậy. Richie chỉ cảm thấy mình có thể hoàn toàn tin tưởng đối phương. Niềm tin này vừa mới sinh ra thì một sự việc kỳ lạ lại đã xảy ra. Một vòng giống như hình ảnh 360 độ quay quanh Richie. Hơn nữa, hình ảnh này được chia thành các ô nhỏ giống như cuộn phim vậy. Một ô nhỏ, một đoạn. Mỗi đoạn chiếm một quãng thời gian phát triển trong cuộc đời của Richie. Từ em bé bập bẹ học nói đến lúc đi học, rồi đến thiếu niên không lệch một giây phút nào. Richie chưa bao giờ nghĩ rằng lại có thể được gặp mẹ mình theo cách này. Bởi vì mẹ cậu vì khó sinh mà qua đời, Richie chưa bao giờ từng được gặp mẹ, chỉ mới nhìn thấy qua tấm ảnh đen trắng cũ mà thôi. Mẹ trong video rất sống động. Mẹ trong video không chỉ rất sống động, mà cứ như bà ấy đang đứng cạnh mình vậy. Mỗi khi đến một giai đoạn nào đó, Richie thậm chí còn cảm nhận được những người xung quanh và cả suy nghĩ của chính mình. Mỗi một chi tiết suốt 20 năm qua đều ở đó. Cả tốt, cả xấu, tất cả đều ở đó. Cậu đã làm được gì? Bóng sáng hỏi Richie như vậy. Richie rất tự hào mà trả lời rằng thành tích của tôi vẫn luôn rất tốt. Tốt nghiệp với thành tích tốt nhất, lại còn là hướng đạo sinh nữa. Từng nhận được chiếc nhẫn đại bàng tượng trưng niềm vinh dự cao nhất của một hướng đạo sinh. Thế nhưng những lời này vừa dứt, Richie lại đột nhiên cảm thấy thật hổ thẹn. Bởi vì lúc này đây cậu biết, điều mà bóng sáng hỏi không phải thành tựu trong cuộc đời của cậu, mà là có từng dùng sự thiện lương để giúp đỡ bất cứ ai đó bao giờ chưa. Điều khiến Richie lúc này hổ thẹn không biết giấu mình vào đâu. Đó là nhìn lại video cuộc đời ngắn ngủi của mình. Đâu đâu cũng là cái tôi, rất ít nghĩ về người khác. Lúc này thì bóng sáng lại cất lời. Nhìn ta đây. Richie nhìn bóng sáng không chớp mắt. Kỳ tích lại đã xảy ra. Cậu cảm thấy bản thân mình và bóng sáng dường như đứng yên bất động. Còn cảnh vật xung quanh lại di chuyển thần tốc, xoẹt một cái, cả căn phòng và các bức tường đều biến mất. Họ dường như đã đến một thành phố lớn như Detroit, Boston. Những người trong đó, ai cũng bận rộn. Trên thân mỗi người còn sống đều có một lớp ánh sáng yếu, giống như một lớp kén tằm sáng. Dính chặt lên thân người, giống như lớp da thứ hai của người vậy. Thế nhưng cũng có hình người không có lớp ánh sáng đó. Lúc này thì Richie đã lập tức hiểu ra rồi. Những hình người không có ánh sáng chính là những người đã chết. Chúng đều giống như bản thân người đó, cứ vương vấn mãi với thứ gì đó khi còn sống. Nên sau khi chết, sẽ dừng lại gần người hoặc vật cứ chấp trước trong tâm mà không bỏ. Suy nghĩ của Richie vừa lóe lên, phát hiện bản thân lại đang đứng trong một quán bar ồn ào. Cậu ta nhìn thấy trong quán bar, ngoài đám người đang say xỉn ra, cũng có rất nhiều hình người không có ánh sáng. Có lẽ họ từng là khách quen ở quán rượu này. Bởi vì nghiện thứ chất trong cốc kia, sau khi qua đời thì vẫn cứ nhớ rượu mãi không nguôi, nhưng lại không uống rượu được, nên cứ lang thang trong quán rượu này. Lúc này đây, Richie nhìn thấy một thủy thủ trẻ đang say lướt khướt, vừa mới đứng dậy đi 2 bước, liền ngã dúi dụi xuống mặt đất. Lúc này, một việc rất kỳ lạ đã xảy ra. Tấm màng kén sáng từ phần đầu của thủy thủ tách ra và rồi bong ra từ bên cạnh đầu dọc theo bờ vai. Lúc này, có một hình người vẫn luôn bám theo thủy thủ, đột nhiên chui tọt vào cơ thể của anh ta qua chỗ vết rách, rồi biến mất, không thấy đâu nữa. Richie bỗng chốc sợ đến đơ người. Hóa ra cái màng kén sáng đó chính là lá chắn của một người. Những người đã mất đi lớp màng sáng này thì bất cứ lúc nào cũng đều có khả năng bị linh thể ngoại lại đột nhập. Tiếp theo đó, cảnh tượng trước mắt lại lóe lên. Bóng sáng đưa Richie đến một nơi còn đáng sợ hơn nữa. Đây cũng là một nơi nào đó trên bề mặt trái đất, nhưng Richie không biết nó nằm ở đâu cả. Cậu ta chỉ nhìn thấy trên một vùng đồng bằng, lúc nhúc các u linh kết thành bầy đàn. Chúng không nói lọt tai nhau lấy một lời, bèn bắt đầu đấu đá lẫn nhau. Mặc dù các u linh này đều không chạm vào nhau được, thế nhưng đứa nào đứa nấy nổi giận đùng đùng, ra tay không chút khách sáo. Chỉ tiếc là không ăn tươi nuốt sống được đối phương. Trên cả vùng đồng bằng, mỗi giây phút đều đang diễn ra cuộc chiến tàn khốc nhất, không dừng một lúc nào. Richie đã bị cảnh tượng này làm cho sợ hãi, không nói ra lời. Cậu bất lực nhìn bóng sáng, liền lập tức hiểu ra. Những u linh này đều là những sinh mệnh khi còn sống, chứa đầy thù hận, dục vọng và cả bạo lực. Sau khi mất đi thân xác thịt, trốn về của họ chính là vùng đồng bằng tràn trề bạo lực này. Richie không khỏi than thở rằng
Ôi, hóa ra địa ngục chính là nằm trên trái đất, chính là ở trong những suy nghĩ chấp trước, không buông của chúng ta. Sau khi chứng kiến cảnh địa ngục này, khung cảnh lại lóe lên, bóng sáng đưa Richie đến một cảnh giới hoàn toàn mới. Những tòa nhà khổng lồ sừng sững giữa công viên đầy nắng long lanh tươi đẹp. Giữa các tòa nhà là hành lang rộng lớn, có người qua lại, trong các tòa nhà cũng có người. Môi trường tràn đầy sự yên bình và thanh thản. Một điều khá kỳ lạ, đó là mỗi người đều mặc những chiếc áo choàng rộng có mũ trùm kín đầu. Nó khiến Richie nghĩ đến những tăng lữ thời Trung Cổ. Thế nhưng người ở đây nhìn lại không giống tăng lữ lắm. Họ dường như không mấy quan tâm những thứ xung quanh, mà chỉ tập trung vào nghiên cứu của mình. Bên trong tòa nhà chứa đầy những thiết bị vừa lớn vừa phức tạp mà Richie chưa từng nhìn thấy bao giờ cả. Thậm chí còn có cả thư viện, to không gì sánh nổi. Bên trong có đầy các loại sách, nào là âm nhạc, công nghệ, khoa học, nhiều không đếm xuể, nhìn không thấy đầu bên kia. Chất liệu sách cũng nhiều đếm không hết, có là da, có là giấy, còn có loại Richie chưa thấy bao giờ. Richie vô cùng tò mò, đây rốt cuộc là nơi nào vậy nhỉ? Cậu quay sang phía bóng sáng, dường như là cùng lúc đó cậu đã nhận được một thông tin, ở đây chính là trung tâm tư tưởng của trái đất. Richie rất hào hứng, trung tâm tư tưởng, chẳng lẽ chính là thiên đường nói đến trong truyền thuyết đó sao? Bóng sáng không trả lời, chỉ dừng lại, nhìn về hướng đằng xa. Richie cũng nhìn theo hướng bóng sáng đang dõi theo, thấy có một thành phố sáng chói, trong đó có vô số sinh mệnh cao lớn sinh sống. Tường thành, kiến trúc, bao gồm cả sự sống trong thành phố, đều là do ánh sáng tạo thành. Richie kinh ngạc nhìn thành phố xa xôi, hóa ra bóng sáng là đến từ đây, thiên đường. Đúng lúc cậu đang nhìn say đắm, cảnh vật xung quanh xoẹt lại thay đổi. Thiên đường rời ra xa với tốc độ cực nhanh, rồi biến thành một điểm sáng, biến mất giữa không trung. Và căn phòng nhỏ trong bệnh viện cùng 4 bức tường xung quanh, xoẹt một cái lại quay trở lại. Cứ giống như là bản thân vẫn đứng ở nguyên đó, không rời đi một phút giây nào vậy. Thế nhưng đúng lúc này, Richie đột nhiên thấy đầu óc mơ màng, cổ họng nóng rát, lồng ngực như bị một tảng đá lớn đè lên. Richie vật lộn, cố gắng mở mắt thì cảm thấy có thứ gì đó chặn ngang tầm mắt mình. Cô y tá cùng ngữ khí vô cùng ngạc nhiên nói, Binny, rất vui vì anh đã cố gắng gượng qua được rồi. Sau đó, từ lời kể của y tá, Richie đã biết hết toàn bộ quá trình sự việc. Sau khi ngất lịm đi trước máy chụp X-quang, cậu bị chẩn đoán là mắc bệnh viêm phổi hai thùy. Đây là căn bệnh thường gặp lúc đó ở doanh trại Berkeley, nhưng triệu chứng của Richie đặc biệt nghiêm trọng. 24 giờ sau, mạch của cậu đã biến mất, tim ngừng đập. Sau khi bác sĩ trực ban đến khám nghiệm, thì chính thức tuyên bố Richie đã chết, kéo vải trắng che mặt cậu. 9 phút sau, khi nhân viên hộ lý đến đẩy thi thể của Richie đến nhà xác, thì lại phát hiện chàng trai trẻ này đã sống lại rồi, đang cố gắng kéo tấm vải trắng ra. Câu chuyện thần kỳ Richie chết đi sống lại đã lan truyền khắp doanh trại. Nhiều năm sau, Francis, bác sĩ điều trị của Richie, đã viết trong một văn bản có công chứng rằng bệnh nhi Richie sau khi chết đã hồi sinh trở lại như một kỳ tích. Chỉ có thể dùng hiện tượng siêu tự nhiên để giải thích. Mấy tháng sau sự việc, Richie đã hoàn toàn bình phục và cũng đã trở thành một bác sĩ quân y giống như ý nguyện. Cậu bắt đầu liên tiếp kể cho mọi người về câu chuyện trải nghiệm cận tử của mình. Tuy nhiên, đại đa số mọi người nghe xong đều chỉ mỉm cười lịch sự. Nghe Richie kể hết câu chuyện thì ồ một tiếng, câu chuyện thật thú vị. Rồi quay lưng đi, nội dung câu chuyện chắc cũng quên luôn. Richie đã hiểu ra là chẳng có mấy ai tin mình cả. Sau khi Thế chiến II kết thúc, Richie lại trở về trường y khoa học tiếp, trở thành một bác sĩ chính thức. Rồi sau đó trở thành chủ tịch Hiệp hội Y khoa Richmond, Virginia, đạt được những thành tựu xã hội rất cao. Ông dành cả cuộc đời mình giúp đỡ bệnh nhân và thường chữa bệnh miễn phí cho người nghèo. Bởi vì lần trải nghiệm cận tử này đã giúp ông ấy hiểu được ý nghĩa thực sự của sinh mệnh. Sau đó, ông đã đem câu chuyện của mình viết thành sách mang tên Trở về từ ngày mai. Sau khi cuốn sách được xuất bản, lập tức đã lọt vào top những cuốn sách bán chạy nhất và được tái bản rất nhiều lần. George Ritchie qua đời năm 2007, hưởng thọ 84 tuổi. Trải nghiệm thần kỳ của ông Ritchie có lẽ đã chứng minh rằng con người trước sau khi chết sẽ hồi nhớ lại cả cuộc đời mình. Chỉ là dạng hồi nhớ lại này vốn không phải bản thân đại não đang hồi tưởng,
mà là một loại cơ chế của vũ trụ đang giúp con người nhớ lại. Thế nhưng y học hiện đại vẫn chưa có cách nào tìm tòi nghiên cứu chi tiết hơn nữa. Trong nghiên cứu, chúng ta có nhắc đến phần mở đầu câu chuyện, thực ra vẫn còn khá sơ cấp. Người phụ trách nghiên cứu tiến sĩ Ahmad Rama nói, đội nhóm đã thu được điện não đồ khi con người đang trong lúc hấp hối. Nhưng loại điện não đồ này đang thể hiện nhớ lại điều gì thì không thể nào phán đoán được. Giống như bạn nhận được một chiếc đĩa CD, nhưng lại không thể nào giải mã được nội dung trong đó. Bạn chỉ biết chiếc đĩa này là một miếng nhựa, có chứa rất nhiều thông tin, chỉ vậy mà thôi. Tiến sĩ Rama chỉ nói một cách chung chung rằng trải nghiệm cận tử có điều gì đó bí ẩn và tâm linh. Y học hiện đại vẫn chưa có cách nào nắm bắt hoàn toàn được. Và cũng đúng thật là như vậy. Tâm linh và khoa học hiện nay xem ra như hai con đường về hai hướng đối lập nhau. Nhưng nếu như mọi người có thể thay đổi cách tư duy khác, thì có lẽ hai con đường này cũng có khả năng hợp nhất lại với nhau. Triết lý nhân sinh nhớ có không ít khán giả từng để lại bình luận kể về những trải nghiệm cận tử thoáng qua của họ, rất chân thực và kỳ diệu. Còn không biết bạn thì có suy nghĩ như thế nào? Bạn có nghĩ trải nghiệm cận tử là một cơ chế vũ trụ giúp con người hồi nhớ lại cả quãng đời của mình? Và theo bạn, tại sao lại có những trường hợp đặc biệt được trải qua hồi tưởng rõ nét đến như vậy? Sứ mệnh của họ là gì? Hoan nghênh các bạn cùng chia sẻ suy nghĩ của mình ở dưới phần bình luận dưới video nhé. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!